Hồi ức chiến trường ca. Số 9. Tác giả Trần Văn Phú. Chúng chiếm giữ đã lâu nên xây dựng phòng thủ hệ thống theo tuyến án ngữ liên hoàn ngay từ ngã ba sông Châu Đốc. Có những chỗ lợi thế chúng chốt giữ, hầm hào kiên cố, kèm theo cả các bãi mìn, hòng chống sự tiến công của ta với ý đồ lấn chiếm lâu dài. Ngoài ra, chúng được chi viện của pháo binh nên trong đất liền cũng rất mạnh. Ban chỉ huy sư đoàn chấp nhận phương án tác chiến của ban tác chiến sư đoàn do thiếu tá Lê Hải Anh, trưởng ban, cùng anh em soạn thảo, là vẫn dùng theo lối đánh sở trường là luồn sâu vào bên sườn phía sau hướng phòng ngự chính của chúng, tạo thế bao vây, chia cắt tiêu diệt địch. Trung đoàn 273, Trung đoàn 266 được phân công trên hướng chủ yếu, dùng các tiểu đoàn 1, 2, 3, 8 là lực lượng luồn sâu từ tây ấp Cô Kỳ đi ngược lên hướng Bắc, đi sâu vào phía sau địch ở phía tây sông Châu Đốc, kết hợp với tiêu diệt địch từ đồn biên phòng Bắc Đại đến đồn biên phòng Vật Lài và khu vực tây của hai xã Khánh An, Khánh Bình. Đêm mùng 3 tháng 2 năm 1978, nhằm ngày 29 tháng Chạp năm Mậu Ngọ, khi mà cả nước đang chuẩn bị đón Tết Mậu Ngọ, thì các chiến sĩ Trung đoàn 273, Trung đoàn 266 và Sư đoàn 341, Trung đoàn 2 của Sư đoàn 330, Trung đoàn 2 của tỉnh đội An Giang cùng các lực lượng hải quân tăng thiết giáp, di chuyển đến các vị trí tập kết. Trung đoàn 273 và 266 ém quân, đợi lữ đoàn công binh quân khu bí mật bắc cầu phao vượt sông. Khoảng 1 giờ đêm, ngày mùng 4 tháng 2, cầu phao bắc xong, các tiểu đoàn được lệnh luồn sâu theo kế hoạch, phải đi vòng xa, nhưng đến 5 giờ sáng các đơn vị đã vào chiếm lĩnh các mục tiêu được phân công. Trời cuối năm se lạnh, sương xuống dày, tầm quan sát không được xa, nên bọn Pol Pot không phát hiện được ta. Càng bất ngờ hơn khi chúng nghĩ ngày mai là ngày Tết cổ truyền Việt Nam nên ta không động binh. Bọn địch ở đây mới bị ta luồn sâu đánh tập hậu một trận phú cường nên còn rất ngớ ngẩn. Hơn nữa, với địa hình chốt giữ, hiểm hóc và lại đã chiếm giữ lâu rồi nên bọn này rất chủ quan. Chúng không biết rằng lưỡi gươm của thần công lý, lưỡi gươm của sức mạnh, của ý chí quân đội Việt Nam anh hùng, của dân tộc Việt Nam anh hùng đã cận kề bên cổ chúng, đang đợi giờ hành quyết. Đúng 6 giờ 15 phút, ngày mùng 4 tháng 2, sương tan dần. Các mục tiêu đã hiện rõ. Ùng, ùng, ùng. Những tiếng nổ đầu nòng của pháo binh ta bắn vào các mục tiêu. Oanh, oanh, oanh. Tiếng nổ inh tai gần đội hình ém quân, rồi như ngưng lại để quan sát, chỉnh tầm, rồi các loại pháo, cối thi nhau nhả đạn, dàn nhạc, bản hợp xướng của pháo, cối cùng hỏa lực các loại của lòng căm thù, sức mạnh của cuộc chiến tranh chính nghĩa. Đồng loạt dập vào các vị trí chốt giữ của Pốt. Pháo 130 ly bắn tầm xa, chế áp các trận địa pháo bên trong của chúng, không thể phân biệt nổi tiếng nổ của từng loại pháo, âm thanh rền vang như sấm. Máy bay của ta xuất hiện, ném bom vào các mục tiêu, trận địa pháo, khu vực chỉ huy của Pốt, rồi máy bay trực thăng quần đảo bắn rocket liên tục vào các chốt địch ở hướng sư đoàn 330 đảm nhiệm. Hỏa lực thật mạnh, đúng là trong chiến tranh chống Mỹ và giai đoạn đầu của cuộc chiến với Pốt này, chưa lần nào quân đội ta xuất quân đủ các quân binh chủng như đợt này. Dưới sông Châu Đốc, 4 tàu há mồm của Hải quân đang tiến về vị trí đổ bộ. Trận địa địch chìm trong khói lửa. Các đồng chí chỉ huy của tiểu đoàn 3 như Nguyễn Song Thao, tiểu đoàn trưởng, Tô Quang Phụng, đại đội trưởng, Nguyễn Văn Ngọc, trung đội trưởng, Hoàng Quốc Lập, trung đội trưởng và nhiều cán bộ khác thật sự mưu trí dũng cảm, khi xung phong đều lao lên trước thật dũng mãnh. Khi ngớt đợt tập kích hỏa lực bằng máy bay và pháo binh,
cán bộ, chiến sĩ tiểu đoàn 3 tràn lên đánh chiếm địch ở khu vực đồn Bắc Đai. Địch lợi dụng hầm hào kiên cố, phòng thủ quyết liệt. Nhưng chỉ sau 35 phút chiến đấu, tiểu đoàn 3 đã đánh chiếm và tiêu diệt hết bọn địch ở đây, làm bàn đạp, mở thông ngã ba sông Châu Đốc, tạo chỗ đứng đầu cầu, bến đổ bộ cho các tàu há mồm, nhả 12 xe bọc thép M113 và các tiểu đoàn bộ binh sư đoàn 9, trung đoàn 266 tiến công khu vực Chây Thom. Cùng lúc, tiểu đoàn 3 đánh chiếm đồn địch ở đồn biên phòng Bắc Đai. Tiểu đoàn 2 dũng mãnh tấn công tiêu diệt địch ở đồn biên phòng Vạn Lài. Tiểu đoàn 1 phát triển tiến công phía tây đồn Bắc Đai. Địch co cụm chống trả. Pháo binh của Pol Pot cũng đã gượng dậy, bắn hỗ trợ cho bọn sống sót. Chúng bắn theo tọa độ tính sẵn, mật độ thật dày đặc, làm cho bộ đội ta thương vong nhiều, nhất là ở khu vực cầu phao vượt sông. Đạn pháo nổ dưới sông làm cá chết nổi trắng mặt nước. Trong những loạt đạn bắn trả đó, một loạt pháo làm hy sinh đồng chí Trần Quy Nhơn, tham mưu phó trung đoàn, và đồng chí Thắng, trợ lý tác chiến của trung đoàn 273 cùng một số anh em khác. Pháo binh ta tiếp tục bắn áp chế vào sâu, nhưng chắc bọn này có mắt pháo, đài quan sát, nên chúng bắn vào quân ta rất trúng đích. Ta tập trung phản pháo mà chưa bịt miệng được toàn bộ pháo của chúng. Máy bay trực thăng HU vẫn liên tục quần đảo hỗ trợ bộ binh tiêu diệt Pốt. Đến khoảng 9 giờ 30 phút, hầu như các mục tiêu của sư đoàn 341 tấn công đã hoàn thành, thì hướng quan trọng của trung đoàn 2, sư đoàn 330, trung đoàn 2 tỉnh An Giang vẫn chưa mở được cửa khẩu tấn công địch ở Cù Lao, Khánh An, Khánh Bình. Nếu cứ để kéo dài thì toàn cục sẽ bất lợi cho ta. Ban chỉ huy liên quân quyết định điều lực lượng của sư đoàn 341 gồm tiểu đoàn 2, trung đoàn 273 và một tiểu đoàn của trung đoàn 266 chi viện cùng sư đoàn 330 tiến công địch ở đây. Lúc này, cầu phao tạm của sư đoàn 330 cũng đã bắc xong. Các chiến sĩ tiểu đoàn 2 ào ào vượt sông. Trung đoàn 266 cũng được cơ động bằng tàu há mồm của Hải quân đổ bộ vào tiến công Cù Lao, An Khánh, Khánh Bình, khu vực ngã ba ấp Ba Đình. Khu này là sở chỉ huy và kho hậu cần quân y của trung đoàn 11 Pốt. Tiểu đoàn 2 đánh tràn lên cùng với anh em sư đoàn 330 đánh tràn xuống Bắc Làng Xanh, đánh thẳng vào sau đội hình địch đang cố thủ của chúng ở An Thạch. Bọn lính Pốt không còn đường lùi, chống trả thật quyết liệt, nhưng chúng đã vỡ trận. Một số tổ chức vượt sông tháo chạy bằng thuyền, bị pháo cối và trực thăng tiêu diệt. Tiểu đoàn 1 sau khi đánh xong phía tây đồn Bắc Đai, được lệnh vượt sình lầy khu bưng Bình Thiên, tiến công về phía nam Làng Xanh. Chiến sự nhỏ lẻ tiếp diễn đến 17 giờ chiều ngày 4 tháng 2 năm 1978. Quân ta làm chủ hoàn toàn Cù Lao, Khánh An, Khánh Bình. Sau 2 năm, khu vực hai xã này đã được giải phóng sạch bóng quân xâm lược tàn ác. Đúng chiều 30 Tết Mậu Ngọ, các đơn vị được lệnh tạm chốt giữ tại các vị trí địa bàn vừa giải phóng. Chiến thắng này mang ý nghĩa thật lớn, đã khẳng định truyền thống và sức mạnh, ý chí mưu lược, sự hợp đồng quân binh chủng của quân đội ta, sự kết hợp hài hòa, quyện chặt giữa bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương thật tuyệt vời, thật hoàn hảo. Đó là sức mạnh của toàn dân trong chiến tranh vệ quốc. Đảng bộ, chính quyền nhân dân Châu Đốc, An Giang đã dành nhiều tình cảm cho cán bộ, chiến sĩ sư đoàn 341, nhất là khu vực Châu Đốc, các xã Khánh An, Khánh Bình, vô cùng biết ơn các đơn vị đã chiến đấu, đánh đuổi, tiêu diệt bọn Pol Pot độc ác. Trong các bài giảng của các trường sĩ quan sơ cấp, cao cấp hay tập huấn của các trường đào tạo sĩ quan, hạ sĩ quan đều lấy trận đánh Phú Cường, Khánh An, Khánh Bình làm bài học, giảng dạy cho các bộ môn quân sự quốc phòng. Qua trận chiến này, uy danh của sư đoàn 341 ngày càng được tôn vinh, càng được sự yêu mến của nhân dân các tỉnh dọc miền biên giới Tây Nam, thật đáng tự hào. Vừa nhận nhiệm vụ tạm thời chốt giữ đón xuân ăn Tết tại địa bàn giải phóng, thì ban chỉ huy sư đoàn lại được thông báo quân Pốt đang tập trung rất đông, chuẩn bị đánh chiếm thị trấn Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Toàn đội hình sư đoàn lại chuẩn bị cơ động về Đồng Tháp. Trong khi toàn trung đoàn đang làm công tác chuẩn bị chiến đấu giải phóng hai xã An Khánh, Khánh Bình,
thấy tôi quá gầy ốm nên cấp trên cho về điều trị tại Viện 7 Biên Hòa. Ra đi khi đơn vị đang bước vào trận chiến đấu mới làm tôi áy náy vô cùng. Chiều tối, tôi và anh Lập cùng anh Mến chào anh chị chủ nhà, khoác ba lô ra phòng đợi bến xe thị xã Châu Đốc để sáng hôm sau đón xe về Sài Gòn. Thị xã biên giới thời chiến không thật sôi động, phố phường vắng vẻ, cũng có hàng quán nhưng không đông đúc, thỉnh thoảng pốt bắn vu vơ sang mấy loạt pháo. Khu vực núi Sam, bên này là đền Vía Bà, nhưng bên kia bọn pốt vẫn còn chiếm giữ, nếu tính theo đường chim bay thì cũng không xa. Hôm trước, anh em tôi có lên thăm đền thấy vắng tanh. Anh em tiểu đoàn bộ, tiểu đoàn 1 đang chốt giữ ở đó. Các đại đội bộ binh bên kia núi hàng ngày vẫn chiến đấu chặn địch lấn dũi chiếm đất. Ba anh em trải áo mưa ra nền nhà đợi nằm nghỉ. Trong lòng mọi người rất vui, háo hức vì được về phía sau, về Sài Gòn với bao dự định riêng tư của mỗi người. Nhưng phải nằm đợi đến sáng mai cảm thấy lâu quá, đợi chờ trong mong ngóng thật buồn và thấy thời gian đi thật chậm. Chậm hơn cả một mình ngồi gác ở cánh đồng nơi chiến tuyến. Vừa nằm một tí các loại muỗi to, muỗi bé, muỗi mẹ, muỗi con đã tấn công không chịu nổi. Anh em tìm cách mắc màn, cảm giác như buồn thiếu cái gì. Riêng tôi thì ho, không hút thuốc lá. Còn hai bạn kia thì hết điếu nọ đến điếu kia. Tôi hỏi anh Lập, có đi uống cà phê không? Anh Lập nói, tiền đâu mà uống cà phê. Đúng là lính chiến, gian khổ như thế, ngoài hành trang đơn giản còn toàn là súng, là đạn. Bây giờ đi viện, súng đạn cũng không còn, chỉ có cái ba lô bẹp, vì có gì nhiều đâu. Tiền thanh toán đi viện có đáng là bao, trợ cấp của trung sĩ nhất có mấy đồng. Chợt nghĩ, mình đi lính chiến liên tục thế này, nếu là lính Mỹ hay lính Ngụy thì chắc nhiều tiền lắm. Vì nghe đâu, thời chế độ cũ, một người đi lính nuôi được cả gia đình. Còn chúng mình, lính của chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam của cụ Hồ thì vô tư thật. Tôi nói với Lập, cứ đi với tôi ra phố chơi cờ uống cà phê. Anh Lập nói, thắng mới được uống, còn thua thì lấy gì mà chiêu đãi họ. Tôi nói với Lập, lúc ở Sài Gòn tôi hay chơi cờ với người Hoa ở chợ lớn nhiều rồi, cứ yên tâm. Hai anh em đi dọc từ bến xe vào phố khoảng 100 mét, gặp ngay một nhóm khoảng 4-5 người đang chụm đầu chơi cờ tướng. Thấy anh em tôi đến, mọi người ngẩng lên như có ý nhường chỗ. Tôi xin phép ngồi xem. Bà con thấy hai chú bộ đội có vẻ say cờ thì rất thích. Hết ván cờ dở, tôi xin phép cầm quân chơi một ván. Mọi người rối rít nhường chỗ cho kỳ thủ mới. Hồi năm 1975, khi đi viện 175, lúc rỗi, các thương bệnh binh không có gì vui, giết thời gian bằng chơi cờ tướng và chơi các loại bài. Tôi có học được vài nước đi, cách xuất quân và thế đánh pháo gọng sĩ, rồi chuyển thế pháo chồng. Công phá đối phương rất lợi hại. Ai thiếu kinh nghiệm là rất dễ thiệt quân, mất xe và thất bại nhanh chóng. Kết thúc trận đấu với 3 người khác tôi đều thắng với thế cờ này. Mọi người rất phục chú bộ đội mà cao cờ, kêu cà phê thuốc lá, bánh kẹo mời chúng tôi thật trịnh trọng. Anh Lập từ đó cứ phục tôi sát đất. Đến bây giờ tôi với anh Lập vẫn hay nhắc về buổi tối Châu Đốc chơi cờ tướng uống cà phê. Sáng hôm sau, ba anh em lên xe về Sài Gòn rồi tiếp tục bắt xe về Viện 7 Biên Hòa. Điều trị được gần chục ngày thì tôi và anh Lập cùng ra viện. Chia tay nhau ở Sài Gòn, mỗi người đi một ngả. Dự định sau 2 ngày sẽ trở lại đơn vị. Tôi tranh thủ đi gặp một số người quen ở thành phố, rồi vào sân bay Tân Sơn Nhất chơi với người em trai thuộc đại đội trinh sát điện tử của Bộ Tư lệnh Phòng không, Không quân, đóng quân trong sân bay. Hai anh em gặp nhau thật vui mừng. Trong đơn vị của Lộc, tên em trai, nhiều anh em quê ở Thái Bình cùng nhập ngũ đợt tháng 12 năm 74. Nghĩ ra đủ cách để chiêu đãi tôi rất thịnh soạn. Mọi người thích nghe tôi kể chuyện chiến đấu biên giới Tây Nam. Lộc em tôi và các bạn kể là bố mẹ và mọi người đều rất lo cho tôi. Vì mấy tháng đi biên giới tôi không có tin tức gì.
Hàng ngày cứ thấy máy bay chở thương binh từ Tây Ninh về, Lộc cùng mấy bạn thường ra xem và vào cả viện quân y 175 để hỏi thăm về tôi. Lúc này đã gần Tết Nguyên đán, Lộc nói: có chú Tiến, nhà ngay trước cửa nhà tôi vào công tác trong này, chuẩn bị về Thái Bình, hiện đang ở khách sạn Tao Đàn, nhà khách chính phủ. Tôi đi mua mấy tấm thiệp ở bưu điện Sài Gòn, viết thư cùng lời chúc Tết, mang đến đó ý định nhờ gửi về nhà. Tôi đang ngồi ở phòng đợi bên dưới, thì thấy một người phụ nữ còn trẻ đi ra, mắt đăm đăm nhìn tôi, rồi mừng rỡ gọi tên tôi. Trong giây lát tôi nhận ra là người bạn gái tên Nhung, bạn cùng học với nhau từ thời lớp 4 lớp 5 ở Thái Bình. Thật vui và bất ngờ. Qua chuyện trò, tôi được biết Nhung đang làm kế toán tại nhà khách này. Nhung hỏi tôi hiện giờ làm gì, ở đâu. Tôi kể sơ sơ cho Nhung biết về đời bộ đội của tôi. Tôi nói, hiện đơn vị tôi vẫn đang chiến đấu ở biên giới Tây Nam, vùng Châu Đốc, An Giang. Tôi ốm đi viện, bây giờ ra viện được nghỉ mấy ngày. Nhung hỏi, sao Phú không về quê? Tôi nói, về thế nào? Hôm nay đã là 27 Tết rồi, tàu xe rất khó, đi làm sao được? Nhung nói tiếp, Phú cứ về đi, tôi sẽ mua vé máy bay cho Phú về. Thật bất ngờ khi có lời đề nghị giúp đỡ cao sang đó. Thời đó mà đi máy bay thì thật là khó, vì máy bay thường chỉ dành riêng cho cán bộ đi công tác, giá vé lại thật cao so với lính, nên với chúng tôi chẳng bao giờ nghĩ tới phương tiện cao cấp này. Nhung thuyết phục tôi một lúc rồi nói, ở đây tôi mua vé thì đơn giản, vì nhà khách chính phủ nên gọi ra sân bay là lấy được vé ngay. Tôi ngần ngừ vì cũng quá bất ngờ. Trong giấy ra viện của tôi có ghi là ra viện được nghỉ công tác 10 ngày. Đắn đo một chút, tôi đồng ý và nhờ Nhung lấy hộ vé để bay ra Bắc. Tôi về sân bay bàn với Lộc, rồi quyên tiền anh em cho vay. Chiều tôi trở lại khách sạn gặp Nhung. Nhung đã lấy được luôn vé khứ hồi cho tôi, chuyến bay vào 29 Tết và vé quay trở lại ngày mùng 8 âm lịch. Cảm ơn Nhung, rất cảm ơn người bạn thiếu thời. Tôi trở lại sân bay, chỗ đơn vị Lộc, trong lòng thổn thức mừng vui. Hai anh em đi mua một số quà, chủ yếu là đồ chơi trẻ con, khăn voan, bít tất ni lông để mang ra Bắc làm quà. Tôi không gặp lại được Lập như đã hẹn, cũng lỡ hẹn với Thanh, người bạn gái. Hôm trước đến chơi tôi có hẹn là sẽ cùng Thanh đi chơi chợ hoa Nguyễn Huệ ngày Tết. Do việc ra Bắc về quê quá bất ngờ nên tôi không kịp báo lại. Lỡ hẹn với anh Lập cũng không có gì quan trọng lắm. Còn riêng với Thanh, việc lỡ hẹn này là nỗi ân hận của tôi cho đến tận bây giờ. Vì cho đến bây giờ và chắc là mãi mãi tôi không có cơ hội để sửa chữa thực hiện lời hứa nữa. Chiều hôm sau, tôi và Lộc ra nơi làm thủ tục để bay đi Bắc. Trời ngày Tết mà ở Sài Gòn, nhất là trong khu vực sân bay nắng nóng như đổ lửa, tôi nhanh chóng làm những thủ tục an ninh, rồi vào phòng đợi khoảng 30 phút thì lên máy bay. Hồi đó, hàng không của mình chủ yếu là dùng máy bay 2 hay 4 cánh quạt, động cơ của Nga. Máy bay không có hệ thống điều hòa nhiệt độ như bây giờ. Trong lúc chờ đợi cất cánh, ai nấy mồ hôi đổ ra như tắm, trông rất khổ sở. Riêng tôi thì phần vì quen với cái nóng, cái khổ, phần vì đang phấn khích vì chuyện đi phép thăm nhà bất ngờ này, mà lại được đi bằng phương tiện máy bay hiện đại, nên cũng thấy bình thường. Mặc dù cái khăn mặt màu xanh của lính chiến phải vắt mồ hôi đi mấy lần. Miên man nghĩ đến hồi tháng 3 năm 1976, khi đang làm quân quản tại Sài Gòn, thì mẹ tôi vào thăm. Đúng lúc tôi chuẩn bị đi phép. Thế là tôi bỏ đường bộ ô tô của binh trạm, hai mẹ con mua vé tàu thống nhất, về theo đường biển. Sau 2 ngày lênh đênh trên Biển Đông thì cập bến cảng Hải Phòng. Lần này được đi về nhà bằng máy bay nữa. Như vậy là tôi vào Nam ra Bắc bằng đủ cả các phương tiện. Đi bộ, đi ô tô, đi tàu biển, và lần này là máy bay trên trời. Một thằng lính chiến bộ binh súng dài mà như vậy cũng rất là oai, cũng thật là tự hào. Thế rồi cũng đến giờ cất cánh. Khoảng 4 giờ 30 phút chiều thì máy bay hạ xuống sân bay Gia Lâm. Mọi người lên xe ô tô của hàng không về Hà Nội.
đi từ Sài Gòn ra Bắc khoảng hơn 2 giờ bay, mà đi từ Gia Lâm về bờ hồ Hoàn Kiếm mất gần 3 tiếng đồng hồ vì tắc đường ở trên cầu Long Biên. Ngày Tết bà con đi lại quá đông. Với tôi, đó là lần chứng kiến cảnh tắc đường đầu tiên trong đời. Vừa xuống xe ở trạm hàng không bờ hồ Hoàn Kiếm thì đã thấy bố tôi đứng đợi. Ông được ông Tiến hàng xóm về báo trước giờ bay của tôi nên lên Hà Nội đón tôi. Hai bố con mừng mừng tủi tủi, trào nước mắt. Không ngờ cuộc đời lại có những đổi thay nhanh như vậy. Hà Nội chuẩn bị Tết đông đúc nhưng vẫn thấy nghèo nàn, không ầm ĩ, không ồn ào như Sài Gòn. Trời cuối năm âm u lạnh, những chiếc lá vàng rơi bay lả tả trong chiều cuối đông. Dân chúng đi toàn bằng xe đạp, nhìn những người phụ nữ gò dạp mình đạp xe trông thật vất vả. Ở Sài Gòn, họ đi xe đạp kiểu dáng khác lắm, trông thanh thản hơn nhiều. Thi thoảng mới có cái xe máy hoặc xe ô tô con cũ kỹ chạy qua chạy lại. Hai bố con nhanh chóng đi xích lô đến bến xe Kim Liên, mua vé ô tô về Thái Bình chuyến cuối. Gần 10 giờ tối mới về đến nhà. Mọi người, mẹ tôi, anh em họ hàng ùa ra chào đón tôi, đón người con từ chiến trường trở về. Cả nhà thật vui, thật cảm động, cười cười, nói, nhưng mắt ai cũng đỏ hoe. Những giọt nước mắt của niềm vui gặp mặt, của niềm vui được đón người con từ chiến trận trở về an lành. Những hình ảnh đó, đến bây giờ, mấy chục năm rồi mà như mới hôm qua, với tôi, mãi mãi tôi không thể nào quên. Sau khi ăn cơm xong, cả nhà trò chuyện tới khuya, tôi lên giường đi ngủ. Tôi vẫn bàng hoàng, không tin là mình đang được sống, được ăn, được nằm tại gia đình mình. Tất cả những tình cảm của mọi người, nhớ nhung, dồn nén, đã lâu nay được bung ra thể hiện, nên có thể nói là tôi được chăm sóc thật đặc biệt. Nhà tôi, bố mẹ tôi sinh được 10 anh chị em, nhưng một người anh trên tôi nghe kể lại là mất ngay lúc chào đời. Bố tôi là bộ đội công nhân quốc phòng quân khu 3, chuyên sản xuất chế tạo vũ khí cho quân đội, nên mẹ và gia đình tôi những năm chống Pháp thường chạy loạn, định cư theo công binh xưởng của ông. Cho nên mấy anh chị em đều sinh ra mỗi người một tỉnh. Chị cả sinh ở Hải Phòng, chị hai sinh ở Nam Định, anh thứ ba sinh ra mất ngay ở Thanh Hóa. Tôi được sinh ra ở vùng Kim Tân, Thạch Thành, Thanh Hóa. Tiếp đến, cô em gái tên Lợi lại sinh ra ở vùng Nam Định. Từ em trai Lộc trở xuống sau giải phóng, gia đình tôi về định cư tại Thái Bình, nên tất cả 5 người em Lộc, Quang, Vinh, Quý, Vịnh đều được sinh ra ở Thái Bình. Tổng anh chị em tôi còn sống và trưởng thành là 9 người, 5 trai và 4 gái. Tôi là anh trai lớn nên mọi niềm tin yêu hy vọng của bố mẹ đặt vào tôi rất nhiều. Hồi nhỏ và khi lớn lên, từ học hành cho đến sau này, đi làm tôi luôn là một người con ngoan, người anh gương mẫu trong gia đình. Đến thời điểm năm 1978 thì mới có tôi và em Lộc vào bộ đội. Chú Lộc khi đi bộ đội tháng 12 năm 74 thì được vào đơn vị radar điện tử nên là lính cậu. Còn tôi đi bộ đội vào luôn đơn vị bộ binh AK súng dài, trung đoàn 8 quân khu 3, rồi chuyển sang sư đoàn 308B. Khi sư đoàn 341 thành lập thì cả trung đoàn 36B của tôi được chuyển qua, lấy phiên hiệu mới là trung đoàn 273. Đời lính bộ binh, các bạn đều biết là thật vất vả, có lẽ cực khổ nhất trong các sắc lính của mình. Hành quân thì chỉ cơ động bằng đôi chân là chính, từ xây nhà, đào hầm, tập luyện, cho đến lấy gạo, lấy củi, đều bằng sức vóc của lính. Mà lúc đó anh em mình có mấy ai to lớn đâu. Lúc tôi đi bộ đội, nặng có hơn 40 cân, thuộc diện B2, lẽ ra không đủ sức khỏe đi bộ đội. Nhưng vì gia đình đông người, lại chưa có ai tham gia bộ đội hay phục vụ chiến trường, nên vẫn được ưu tiên nhập ngũ. Thế hệ chúng mình, hầu như con trai, lớn lên là đi bộ đội gần hết, và hy sinh cũng không ít. Dù rằng bây giờ các cấp chính quyền, các đoàn thể và anh em chúng mình có nói, có viết thật nhiều, thật hay, có thể hiện thế nào đi nữa thì cũng không thể nói hết, viết hết, không thể tả nổi hết tâm trạng buồn đau, lo lắng của người cha, người mẹ,
người vợ, người thân, nhất là người mẹ, lo và thương cho con trai mình, người con yêu dứt ruột sinh ra, mong ngóng lớn khôn từng ngày, từng giờ. Trong khó khăn, thiếu cơm, thiếu sữa mẹ, để lớn lên, để trưởng thành. Rồi người con lại phải đi lính ra xa trường, cực khổ ở tuyến đầu, trước mũi tên hòn đạn quân thù. Lúc nào cũng có thể cướp đi mạng sống của con trai mình. Cũng chính vì những điều đó cho nên mẹ tôi đã dành tình cảm cho tôi thật nhiều. Uyên Uyên Việt Nam trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.